Các cụm từ thông thường. Tiếng Tây Ban Nha. Frases comunes. Idioma español. Xin chào. Hola. Chào buổi sáng. Buenos días. Chào buổi chiều. Buenas tardes. Chúc buổi tối tốt lành. Buenas noches. Chúc ngủ ngon. Buenas noches. Bạn khỏe không? Cómo estás? Cảm ơn. Gracias. Cảm ơn rất nhiều. Muchas gracias. Rất vui được gặp bạn. Encantada de conocerte. Hẹn gặp lại bạn sau. Hasta luego. Tạm biệt. Adiós. Chao mừng. Bienvenidos. Chúc ngon miệng. Buen provecho. Chúc may mắn. Buena suerte. Xin lỗi. Perdón. Tôi xin lỗi. Lo siento. Có. Sí không, no. được, ok, sớm khỏi bệnh nhé, recupérate pronto, xin vui lòng, por favor, không vấn đề gì, no hay problema. Bạn đến từ đâu? De dónde eres? Bạn tên là gì? ¿Cuál es su nombre? Giúp tôi. Ayúdame. Chúc mừng sinh nhật. Feliz cumpleaños. Quên đăng ký kênh của chúng tôi. No olvides suscribirte a nuestro canal.